Vô. Nói gì? Nhân dịp năm mới, con xin đại diện cho các em, các cháu trước thềm năm mới kính chúc cha mẹ một năm mới luôn tràn đầy hồng ân chú ban, sức khỏe dồi dào, vui vẻ mạnh khỏe bên các con các cháu trong năm mới, luôn cầu chúc cho gia đình yêu thương với nhau trên thuận dưới hòa. Trong năm cũ, tất cả chúng con cũng như các cháu trong cuộc sống thiếu sót về lời ăn tiếng nói cũng như việc làm có làm cho cha mẹ buồn lòng, xin cha mẹ cũng tha thứ. Cầu chúc cho năm mới luôn nhiều cái may mắn hơn trong năm cũ. Con xin hết lời. Bà mẹ rất là cảm ơn chúng con đã tập hợp và vẫn giữ những cái truyền thống văn hóa tốt đẹp của người Việt Nam. Ngày Tết cũng của dịp âm lịch của chúng ta cũng như là ngày Thanksgiving của Mỹ vậy. Gia đình đều ở xa mấy, chúng con có ở xa mấy cũng phải trở về với gia đình, với cha mẹ để hồi tưởng lại tất cả những cái gì cuộc sống, trong cuộc sống của chúng ta trải qua, hoặc là nhớ đến ông bà tổ tiên và chia sẻ những niềm vui, những gánh nặng, những đau khổ với nhau để cùng thông cảm với nhau, an ủi cho nhau. Đó là một điều tốt. Thì đây chúng con nên giữ những cái truyền thống tốt đẹp của văn hóa Việt Nam. Đồng thời trong cuộc sống là chắc là chúng ta sẽ luôn luôn không ai thập toàn cả, nên chúng ta phải tha thứ cho nhau thôi. Và chúng ta đều thương yêu nhau, tha thứ, cái điều đó là điều cần thiết. Trong năm mới, ba mẹ cầu chúc cho tất cả các con, các cháu, mỗi một gia đình, mỗi một người luôn được tràn đầy sức khỏe, được vui tươi, được sống trong niềm vui, được bình an và gia đình được hạnh phúc, ngay cả chúng con sống hạnh phúc. Thì ba mẹ cầu chúc cho chúng con. Cảm ơn ba mẹ. Rồi xếp hàng, nô xếp hàng, xếp hàng. Xếp hàng. Nô xếp hàng đi, xếp hàng đã, xếp hàng. In the line, get in the line guys.